Bạn có dám ăn một hạt đậu để chứng minh mình vô tội không? Nghe có vẻ lạ lùng, nhưng đây từng là một thử thách thực sự trong lịch sử để phân định trắng đen đấy. Bạn có bao giờ thắc mắc tại sao một loại hạt chúng ta ăn hàng ngày lại luôn tìm cách giấu mình xuống đất để trốn tránh ánh sáng? Và vì sao có những cái cây nhìn chẳng khác gì bụi đậu ven đường, nhưng gỗ của nó lại được săn lùng với giá bằng cả một gia tài? Chào mừng bạn đến với thế giới đầy những nghịch lý của họ nhà đậu. Một gia đình thực vật vừa quyền lực vừa bí ẩn, lại sở hữu những đặc điểm nhận dạng độc đáo không thể lẫn vào đâu được. Thực tế, để nhận ra một thành viên trong gia tộc này giữa hàng vạn loài cây khác không khó như bạn nghĩ đâu. Đầu tiên, hãy nhìn vào những bông hoa của chúng. Chúng không tròn trịa hay đối xứng kiểu thông thường mà luôn mang hình dáng của một chú bướm đang đậu trên cành. Với một cánh hoa lớn xòe rộng phía trên để thu hút côn trùng và hai cánh nhỏ hai bên như đôi cánh nhỏ. Loài hoa này luôn biết cách gây ấn tượng theo cách riêng của mình. Và nếu hoa đã tàn, hãy nhìn vào quả của chúng. Tất cả, từ hạt đậu xanh bé nhỏ đến những trái gỗ lớn, đều nằm gọn trong một chiếc vỏ giáp dài, nơi các hạt được xếp ngay ngắn thành một hàng dọc, chờ ngày quả khô đi và tự động nổ tung để phát tán hạt giống ra thế giới bên ngoài. Thế nhưng, đằng sau vẻ ngoài dịu dàng và lớp vỏ bọc hiền lành kia, gia đình này vẫn có những thành viên mang độc tính rất mạnh. Hãy nói về cỏ điên, nỗi ám ảnh trên các đồng cỏ phía Tây. Loại cây này chứa một độc tố thần kinh khiến sinh vật gặp nguy hiểm thông qua sự lệ thuộc hoàn toàn. Những con ngựa hoặc bò sau khi ăn phải sẽ bắt đầu có những hành vi kỳ quặc, mất phương hướng và đứng im bất động với đôi mắt vô hồn. Điều đáng sợ nhất là chất độc này không phải do bản thân cái cây tự tạo ra, mà là sự kết hợp kỳ lạ giữa nó và một loại nấm bí ẩn sống sâu trong mô cây để cùng nhau bảo vệ lãnh thổ. Trái ngược với sự nguy hiểm đó, họ nhà đậu cũng sở hữu những người hùng đang nuôi sống cả nhân loại. Nhắc đến thực phẩm, không thể không nói tới đậu nành. Loài cây được mệnh danh là thịt của đồng ruộng nhờ hàm lượng protein khổng lồ, là nền tảng cho một kỷ nguyên thực phẩm bền vững. Và ngay bên cạnh là người anh em có tập tính đặc biệt nhất họ, cây lạc. Đây là loài cây có hành vi phát triển khó tin. Sau khi hoa tàn, cuống quả sẽ dài ra như một mũi quan, quay ngược đầu xuống và đâm thẳng vào lòng đất. Nó chọn cách sinh trưởng trong bóng tối để bảo vệ kho báu của mình khỏi cái nắng gay gắt và những kẻ thù đói khát. Một chiến thuật sinh tồn vô cùng thông minh, đúng không các bạn? Vậy tại sao họ nhà đậu lại thành công và thích nghi tốt đến thế? Bí mật nằm ở một bản hợp đồng ngầm dưới lòng đất. Chúng là những chuyên gia hóa học với khả năng biến nitơ từ không khí thành chất dinh dưỡng cho bản thân. Dưới những lớp đất tơi xốp, rễ cây đậu không hề cô đơn. Những chiếc nốt sần nhỏ xíu trên rễ chính là nơi trú ngụ dành cho vi khuẩn mang tên Rhizobium. Vi khuẩn lấy khí nitơ để chế biến thành chất dinh dưỡng nuôi cây. Đổi lại, cây trả công bằng những dòng đường ngọt lịm từ lá chuyển xuống. Một sự trao đổi cực kỳ công bằng. Thậm chí, chúng còn biết đi ngủ nữa cơ. Nếu bạn thấy lá của chúng khép lại khi hoàng hôn buông xuống, đó là nhờ các khớp lá hoạt động như bơm thủy lực để giữ ấm và tiết kiệm năng lượng cho ngày mới đấy. Sự thật gây bất ngờ nhất về đế chế nhà đậu có lẽ nằm ở những loài đại thụ. Thật khó tin khi những loại gỗ quý hiếm nhất thế giới như gỗ sưa, gỗ chắc hoặc cẩm lai thực chất đều là anh em họ hàng với hạt đậu chúng ta ăn mỗi sáng.
những vị vua của rừng thẳm này dành hàng trăm năm để tích lũy tinh hoa vào từng thớ gỗ, tạo ra mùi hương thanh tao và vân gỗ uốn lượn như những bức tranh thủy mặc. Một khối gỗ sưa lâu năm có giá trị cực lớn, được ví như vàng ròng mọc ra từ đất mẹ. Từ những hạt cỏ gây ảo giác đến những loại thực phẩm cứu rỗi thế giới và kết thúc ở những thớ gỗ quý. Họ Nhà Đậu chính là minh chứng cho việc những thứ trông giản dị nhất thường lại chứa đựng những bí mật vĩ đại nhất. Từ hàng ngàn năm trước, con người đã nhận ra phép màu này, dùng chúng để chữa lành cho đất mẹ và nuôi dưỡng mùa màng. Trồng đậu không chỉ để lấy hạt mà là để chọn một lối sống thuận theo tự nhiên. Nếu bạn thấy câu chuyện này thú vị, đừng quên nhấn like để ủng hộ mình nhé. Và hãy nhấn đăng ký kênh ngay để không bỏ lỡ những chuyến khám phá tiếp theo tại Vương quốc Diệu Kỳ 3D. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn!